Mình Trọng Thủy, mình xin chào các bạn nhé. Thì nào hôm nay là mình sẽ không review về dạy nghề về nhôm kính hay là về cửa máy tôn, mà hôm nay là mình sẽ chia sẻ các bạn là có nên mua con máy lưỡi hợp kim hay không. Đấy, thì là mình khuyên các bạn nên mua, nhưng các bạn phải mua đúng máy, đúng hãng, đúng tên tuổi thì mới dùng được nha các bạn nhá. Và phải mua lưỡi xịn. Đấy, thì nào hôm nay là mình sẽ chia sẻ các bạn là nên chọn con máy như nào để cho nó đúng. Đấy, vì hàng nhái rồi nó nhiều. Đấy, đây là con máy lưỡi hợp kim này. Thì dùng con này thì là các bạn là không phải mất tiền mua lưỡi, mà dùng của nó là đây, các bạn phải đúng Makita. Đây, đúng hãng, đúng tên tuổi nhá. Nó in ở đây luôn, nó khắc ở cái nhựa này. Đấy, và màu nhựa nó phải bóng. Đây, màu đây. Và đây, nó ghi là Makita đây, 305 mm này. Và đây là cái tên máy là LC1230. Đấy, và 220V, 50 60Hz, 1750W. Đấy, 1750W. Đấy, các bạn phải xem chú ý nhá. Và đây mình quay tất cả kết cấu của máy đây. Đây tất cả này. Đây. Đấy nhá. Ở đây nhá. Không các bạn là chọn nhầm. Đây nó có cái nhựa này bảo vệ này. Đây. Đây, nó có cả cái tem Makita bên này, bên hông này. Quay cho các bạn xem. Đây các bạn nhá. Đây. Thì các bạn nên chọn con này. Đấy, để chia sẻ với những anh em là mới vào nghề và anh em nào chưa biết nghề. Đấy, thì anh em nào có thể là tham khảo nhá. Đấy. Tại vì nhiều bạn bảo là anh ơi, anh review cho em cái con máy mà lưỡi cắt hợp kim, nên chọn mua con nào. Đấy, thì là mình chia sẻ các bạn nên dùng con Makita này. Đấy, con này thì là của nó là đang là 9 triệu. Đấy, 9 triệu thì cả lưỡi cả máy luôn. Đấy, cả lưỡi cả máy luôn. Đây, lưỡi hợp kim đây. Đấy, thì phải mua đúng lưỡi đúng máy nhá. Chứ còn nếu mà các bạn mà mua sai ấy thì là sẽ không dùng được đâu. Đấy, mình chia sẻ các bạn vậy. Đây, tem tung đây, tem tung đây. Quan trọng là nó phải in ở cái máy này, Makita. Đấy, thì là các bạn dùng mới ok được. Và phụ kiện của nó đi kèm thì là có một cái chồng này để bạn thay lưỡi. Đấy. Và đây chỉnh độ đây, chỉnh độ đây, độ đây, đây độ đây. Đấy. Và một cái kính để đeo. Đấy, kính đeo. Đấy, thì là 9 triệu. Đấy, thì anh em tham khảo nhá. Còn nếu mà anh em mà không biết chỗ mua thì có thể liên hệ với mình, số điện thoại 0986 921 336 thì mình sẽ mua cho các bạn. Máy mới tinh luôn nha. Thôi mình xin chúc anh em thành công nhá. Và hẹn các anh em ở video sau nhá. Cảm ơn các anh em đã theo dõi video của mình. Các anh em nếu mà yêu quý mình hãy đăng ký kênh ủng hộ mình để mình có động lực ra nhiều video hay hơn nhá. Cảm ơn các bạn.